ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm. Tiếng hát em vang cả dòng sông, dòng sông xanh xanh lên người, dòng sông xanh xanh lên nước. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái trèo bơi, bên thành bình ta sống thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chợt man dày đâu che khăn nịt đôi môi hồng mến. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi hò khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi thuyền hoa, cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta.
đầy đường quê tôi trai gái vui trong lòng. Cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu, vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới, đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới, đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường quê tôi trai gái vui trong lòng. Cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu, vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới, đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ we'll be right back.
hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non vẽ vòn ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, ngô thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng. Đây nguồn vui hiếm hoai ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Gia đình là kẻ ta cho các gia đình chúng tôi được.
Xin phép các cô, các ông, các bà được sự quyền của bên đằng nhà gái chúng tôi xin phép được có vài lời phát biểu. Trước hết là xin cảm ơn các cụ, các ông, các bà, các vị khách quý đã dành thời gian về cùng với gia đình để dự buổi lễ đính hôn cho hai cháu ngày hôm nay. Và tiếp theo là cũng rất hân hạnh được đón tiếp đoàn nhà trai có mặt ngày hôm nay để tổ chức lễ đính hôn cho hai cháu. Vâng, qua quá trình các cháu tìm hiểu và tiến tới hôn nhân trong cái sự đồng ý của đôi bên gia đình, ngày hôm nay nhà trai có cơi trầu, gọi là cơi trầu ăn hỏi. Trước hết là để kính lễ tổ tiên, sau báo biến là con, và để gắn kết đôi bên gia đình. Thế này là chung ý, chung lòng, chung con, chung cháu. Vâng, và hỏi nhà gái chúng tôi cũng xin được tiếp nhận cơi trầu ăn hỏi và một số lễ như là vị đại diện nhà trai vừa có ý kiến, và cũng qua ý kiến của vị đại diện thì xin phép là hỏi nhà gái chúng tôi dâng cơi trầu lên để thắp hương ra tiên. Và tiếp theo thì xin mời các cụ, các ông, các bà chúng ta tiếp tục xơi trầu, xơi nước, tiếp tục bàn công việc cho buổi hôn lễ ngày mai của các cháu được thành công tốt đẹp, và cũng là để gắn kết thêm cái tình cảm của hai gia đình chúng ta. Cuối cùng xin chúc sức khỏe các cụ, các vị khách quý. Tôi xin hết. Thế bây giờ Bình ơi, Tuấn ơi, con xin mang cái lễ đê lên trên gia tiên, dâng lên gia tiên để chú Bình thắp hương các cụ. Vào chú không có cái bật lửa anh cháu không không để thắp hương ở dưới vái vái là dần cắm xuống xuống cái này đấy xuống cái hai chú cháu nữa rồi cháu lớn vợ còn vâng cháu đi lấy chồng vào cái này tiểu công là việc của chị cho các cháu có cháu sống là 100 năm hạnh phúc. Nhạc dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Nhạc dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mà...
mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Giáp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tới. Thank you.
hát xuống trên trà mời nhau, rót lời hát xuống trên trà mời nhau. Để anh xem một miếng trầu, dù rằng vẫn biết qua cầu gió bay. Giá em đừng hát hay, giá em đừng nền nã, đừng ao tứ thân, đừng khăn mó quà, đừng hát câu người ơi người ở đừng về. Trên trà đừng chát, ra người ngoan đừng hát, thì rồi hơi ai lại phải lòng để bây giờ ra ngõ mấy trong ra ngõ mà chờ. Chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho cô dâu của chú rể bằng chương trình quà tặng âm nhạc đặc biệt. Vâng, truyền lời cảm ơn, lời mời trân trọng, lời chúc thân nhất của gia đình cũng như của cô dâu tới toàn thể quý đại biểu có mặt đêm nay tàu trường cưới quan họ nhà gái. Lời kính chúc mạnh khỏe, tươi trẻ, hạnh phúc và đón xuân mới an khang thịnh vượng. Chúc các bạn trẻ đa tài, đa độc, đa phú quý, vâng, đắc phúc, đắc thọ, quá nhiều tiền. Và xin cảm ơn. Tôi sinh một ngày vòng cháy,
nhớ mãi. Tuổi thơ đã đi qua không trở lại, chạy hết về
sẽ nhận ra không ai yêu em như anh đã từng yêu. Thank you.
qua rồi, rè bình quân dẫm lần. Khi vua kéo quân về, tình cờ gặp một giai nhân, vua sao chuyên tâm hồn mời làng về chốn loạn cung, truyền cho các dân gian đem mùa nà đêm cho làng trên ngôi cao chín tầng hoàng hậu đẹp hơn anh sao.
những lúc em biết rằng dù đã ra đi không xa thì về, nhưng em đã đặt vào vai vợ trong trái tim anh luôn mong em quay.
người xưa đâu xa. Khi anh nắm tay em,
Tình yêu đã